xét à? Rất là của Sơn đúng không? Em lấy được của Sơn nhận xét sinh viên rồi đúng không? Các bạn nhìn được màn hình chưa? Cái nội dung của chương 11 chúng ta là các phương pháp xử lý nước thải. Thì là đầu tiên là các cái thành phần và tính chất của các loại nước thải. Các bạn có nghe rõ không nhỉ? Nó cứ bị ồn ở bên ngoài không? Nên chúng ta cũng có thể đọc tài liệu qua slide cô trình chiếu. Bạn nào nghe được thì chúng ta cố gắng nghe thêm một chút nhé. Thì đầu tiên là liên quan đến các cái thành phần vật lý, như là các cái tạp chất không tan lơ lửng có kích thước hạt lớn, chủ yếu là các cái hạt nhé, là chúng ta có thể quan sát được, có thể là nhìn thấy bằng các cái bọt này, các cái cặn này, rồi là các cái màu, hoặc là chúng ta ngửi thấy là các cái mùi hôi thối. Tiếp theo là cái thành phần hóa học của nước thải. Thì đối với cả nước thải nó phụ thuộc vào các loại nước thải, là các cái loại về hợp chất hữu cơ hoặc là hợp chất vô cơ. Tức là tùy, ví dụ nước thải sinh hoạt chúng ta sẽ là rất là nhiều hợp chất hữu cơ, còn các cái loại nước thải công nghiệp chẳng hạn có cái loại nước thải mà có rất nhiều cái chứa hợp chất vô cơ hoặc là tất cả vô cơ vân vân. Một cái thành phần nữa trong nước thải là các cái thành phần sinh vật và vi sinh vật, bao gồm các vi khuẩn, virus, các động vật vi sinh. Thường là các cái thành phần này thì nó sẽ gây các cái bệnh về truyền nhiễm, như là tải điện và thương ngạc. Với cả thải thì có thành phần và tính chất của các loại nước thải. Người ta có thể là đo được cái nồng độ của nước thải qua các cái chỉ số, ví dụ như là chỉ số BOD. Chỉ số BOD là chỉ số oxy, nhu cầu oxy sinh học, sinh hóa để oxy hóa 1 gam chất hữu cơ. Thì chúng ta ở đây là nồng độ của cái chất bẩn thì sẽ là phụ thuộc vào tiêu chuẩn dùng nước. Thế là chúng ta dùng nhiều nước thì nó lại càng pha loãng, nồng độ giảm và mức độ trộn lẫn với nước thải sản xuất. Rồi là lượng chất thải hàng ngày trong một người thường thì là hầu như là không thay đổi và phụ thuộc vào mức độ phát triển cũng như điều kiện của sinh hoạt và vệ sinh. Nếu mà chúng ta ví dụ như là ăn nhiều cơm, nhiều gạo thì cái lượng chất thải nó sẽ lớn hơn. Các cái nồng độ chất bẩn trong nước thải sinh hoạt ấy, thì người ta có thể là đo được như là cặn lơ lửng, gồm các cái hợp chất không tan trong nước. Thì khi để đo được cái lượng cặn lơ lửng này ấy, thì là nước thải sẽ được lọc qua giấy lọc, và cái phần mà giữ lại ở trong giấy lọc ấy, sẽ được sấy khô ở nhiệt độ 105 độ C, và sau đấy thì người ta sẽ đo cân. Tiếp theo là cái nhu cầu oxy sinh hóa, BOD là lượng oxy tiêu thụ để oxy hóa các chất bẩn hữu cơ trong quá trình sống của các vi sinh vật hiếu khí. Đấy, cô cũng đã giải thích cho lớp rồi, là các con vi sinh vật này nó sẽ ăn các cái chất hữu cơ, các cái hợp chất hữu cơ để tạo ra nước và khí CO2 và sinh khối. Còn nhu cầu oxy hóa học, COD là lượng oxy cần thiết để oxy hóa toàn bộ chất hữu cơ trong nước thải. Thì ở đây là cần phải sử dụng các cái hợp chất hóa học có tính chất oxy hóa khử mạnh. Rồi là các cái hợp chất dinh dưỡng hay là nồng độ của các cái vi sinh vật gây bệnh trong nước thải. Thì đây là một số các cái chỉ tiêu nồng độ của các chất dinh dưỡng trong nước thải sinh hoạt, ví dụ như là nitơ hay là phosphor.
Vì thế cho nên là nước thải sinh hoạt có giá trị dinh dưỡng và tái sử dụng cao. Người ta có thể tái sử dụng nước thải cho tưới tiêu, nông nghiệp hoặc là nuôi trồng thủy sản. Thì trong nước thải cũng có chứa rất là nhiều các cái vi khuẩn, virus, trứng giun sán. Bây giờ thì chúng ta cũng có cái dịch bệnh gọi là Covid, thì con vi khuẩn là SARS-CoV-2 thì nó cũng có tìm thấy ở trong nước thải. Đối với cả nước thải công nghiệp ấy, thì các cái nồng độ chất thải nó đa dạng hơn. Nó có thể là tùy thuộc vào các cái ngành, loại hình sản xuất. Nó có thể là bao gồm rất là nhiều cặn, chất rắn không tan, nhiều dầu mỡ, hoặc là chứa các cái chất kim loại nặng, hay là chất kim gọi là nguy hại, hợp chất vô cơ và các cái hợp chất hữu cơ. Thì do là nước thải có các cái nồng độ chất ô nhiễm mà nó nếu mà xả ra môi trường ấy, nó sẽ có khả năng là gây ô nhiễm môi trường, phá hủy môi trường sống của các sinh vật. Cho nên là nước thải phải là gì? Xả ra nguồn, phải được xử lý theo các cái tiêu chuẩn và quy chuẩn đối với từng loại nước thải. Thì đây chúng ta có các cái phương pháp xử lý nước thải, bao gồm phương pháp cơ lý, phương pháp hóa học, phương pháp hóa lý. Thông thường các cái phương pháp cơ lý thì sử dụng các cái phương pháp tách các chất cặn dễ tách và chất không tan, rồi các cái chất dạng keo hoặc là các cái dầu mỡ. Đấy, qua các cái công trình như là xong chắn rác, bể lắng cát, bể lắng đợt 1, hay là các cái bể tách dầu, tách mỡ. Phương pháp hóa học để xử lý nước thải thì người ta sẽ đưa vào các cái hợp chất hóa học hoặc hòa tan vào nước thải. Thì các cái hợp chất này có thể là tạo ra các cái chất kết tủa, tạo ra các cái hợp chất ở trong nước thải để tạo thành các chất kết tủa, hoặc là các cái chất hòa tan không độc để nước thải sẽ và tách ra khỏi nước thải. Ví dụ như các cái phương pháp như là trung hòa, keo tụ, hoặc là oxy hóa khử. Các cái phương pháp hóa lý thì là gì? Vừa đưa vào các chất hóa học, vừa kết hợp sử dụng các phương pháp vật lý như là tuyển nổi, trưng cất, bay hơi. Đây là đây là các cái phương pháp xử lý các cái nước thải công nghiệp. Đối với cả các cái phương pháp là được xử lý nước thải một cách rộng rãi, áp dụng rộng rãi hiện nay, đấy là cái phương pháp sinh học, nghĩa là lợi dụng sử dụng cái khả năng sống hoạt động của vi sinh vật để phân hủy và oxy hóa các hợp chất hữu cơ trong nước thải, như là sử dụng các cái hồ sinh học này, các cái bể sục khí, hoặc là bể tiêu phi, bể aeroten. Và trước khi xả ra nguồn tiếp nhận thì nước thải sẽ phải được khử trùng để đảm bảo là diệt hẳn các cái vi khuẩn, vi trùng, virus có thể gây bệnh. Và trong quá trình xử lý nước thải thì sẽ tạo ra cái lượng cặn bùn rất là lớn, cho nên là cái khối lượng này cũng phải được xử lý ở trong các cái công trình xử lý bùn cặn. Và bùn cặn thì sau khi xử lý thì có thể thu hồi bằng nhiên liệu đốt hoặc là phát điện. Thì ở đây cô sẽ cho các em xem một cái video clip vừa rồi, và cô sẽ giải thích các cái phương pháp mà xử lý nước thải trong cái trạm xử lý nước thải. You take a shower or flush the toilet, what happens to the water? Water and waste. Dạy mấy phút rồi nó làm bài. Waste washed down the drain of homes, businesses, and industrial facilities. Flows. A network of pipes called a collection system.
According to the hệ thống US nước EPA, từ there are các about nhà ở này, 800,000 công miles nghiệp of này collection systems in the sẽ được bơm vào US, các along cái with mạng lưới thoát nước. 500,000 miles of private laterals, which connect Sau properties đấy to the thì sewer sẽ system. để Water typically travels through bơm pipes by gravity. Once pipes get too deep, a pump or lift station moves wastewater into a new ta để đảm section, bảo and nước water thải moves sẽ down chảy. here. Many Và older nó cities have thô combined quá thì chúng ta cũng phải bơm lên, bơm lên trạm xử lý. sewers that convey both stormwater and sewage. A large storm can Thì overflow the đây sewer là and cái greatly increase the volume of water reaching lưới the chắn plant. rác. Wastewater travels to Chắn rác thì nước 16,000 đi publicly qua owned rác water to resource đúng là recovery facilities, commonly rác called như này wastewater thì treatment sẽ được plants, gì that vớt serve lên. over 190 million US residents. Vớt lên. The first part of the Và treatment đem đi process is called the trôn lấp. headworks. Đem đi Influence đốt. screens filter out large debris like rags, cans, and other trash, represented by the yellow spheres. The removal of large debris helps keep pumps and pipes within the plant from getting clogged. The trash removed from the screens is collected and disposed of at a landfill. The goal of the headworks is to Nước remove thải inorganic sau matter khi from the qua wastewater. xong chắn rác thì Inorganic đi matter vào includes items like để lắng. trash, sand, or gravel, basically material that did not come from a living Đây là creature. để lắng cát. The next stop within the headworks is the grit removal Để chamber. lắng cát Grit is made up và of large, để tách heavy particles like sand or tách eroded váng. cement. Water flows slowly through this tank, keeping organic matter like food, waste, bacteria, or Các excrement cái hợp chất in hữu cơ thì suspension, mình sẽ but đi giving the qua heavier grit nó a hòa chance tan to mà, fall to the còn cặn thì lại gì lắng xuống dưới, bọt váng bottom. thì lại gì nổi lên trên thì sẽ được gạt đi. Thì ở dưới này là cặn này. As grit settles out, a rake runs along the bottom of the tank, sweeping the grit away. Removing grit early on is important because it is abrasive and can erode mechanical equipment. Đấy, thì cặn là sẽ được vớt đi. It can also build up in later treatment processes. Though not shown here, flow monitoring occurring in the headworks helps operators prepare for volume and velocity of water entering the plant. Based on this information, operators can add the proper amount of treatment chemicals and allow adequate time in each treatment process. Flow monitoring happens throughout the rest of the plant. After the grit removal Đây là chamber, bể wastewater lắng đợt flows 1. into primary treatment. The first step is a set of fine screens that can remove even smaller debris. Again, the debris is collected and taken to the landfill. The main goal of primary treatment is to separate water from solids, known as organic matter. This differs from the headworks, which is designed to remove inorganic waste like trash and grit. Like the headworks, primary treatment relies on physical separation methods, such as screening and sedimentation, which causes sediments to settle out by gravity. Primary clarification is the next step in the treatment process. Wastewater comes up through the center of the clarifier. Water typically sits in the clarifier for 1 to 2 hours and becomes quite still. 90 to 95% of settleable solids fall to the bottom over time and are removed. 50 to 65% of suspended solids are removed. These are very small organic particles that float in the water column. Oil and grease floats to the top and is skimmed off. Cleaner water flows over the clarifier weirs as solids settle out. A rotating arm breaks the solids from the bottom of the clarifier into a hopper in the center. The solids skimmed off the bottom of the clarifier travel to the biosolids treatment process. The water now travels on to secondary treatment. This part of the process removes nutrients like phosphorus and nitrogen, which helps keep rivers and lakes clean. Algae thrive in waters high in nutrients. When bacteria feed on algae, they use up all the oxygen in the water, creating dead zones that cannot support fish or other aquatic life. However, nutrients are also a valuable resource, particularly for agriculture, and can be recovered through the treatment process. The first secondary treatment stop is the aeration basin. Unlike primary treatment, this part of the treatment process relies on biological action rather than physical separation. Blowers generate oxygen that is distributed through a network of pipes into the aeration basin. Đấy, thì cái bùn hoạt tính này sẽ được cấp oxy và nó sẽ gì ăn là phân hủy các cái chất dinh dưỡng ở trong nước thải.
để tạo nên sinh khối của bùn. Đây, bùn này màu xanh này này. Oxygen generated by the blowers is used by hungry bacteria, as shown in green. They feed on the solids, reducing their volume and removing Sau khi nutrients. đấy thì bùn và nước sẽ được di chuyển, được dẫn tới bể nắng đợt 2. Next, water goes through secondary clarification, which works similarly to primary clarification. Again, solids are sent to the solids treatment process, and water moves on to be further purified. Some of the solids, known at this point as activated sludge, are sent back to the aeration basin. This activated sludge helps maintain healthy populations of beneficial bacteria that reduce solids and remove Sau nutrients. đó thì sẽ đưa đến khử trùng. Khử trùng thì ở đây là các trạm xử lý nước thải thì hay sử dụng. The next step is an đèn advanced treatment process that is often used to produce ultra clean water needed for reuse hoặc là ở purposes. đây là gì? The technique Thải shown sử here is a dụng membrane filter. It bằng works by qua hệ forcing water thống through very màng small lọc. pores. Only very small Nước rất là sạch thì mới được đi molecules qua cái can màng make it lọc này. through the filter. So the Thì resulting nước này water is free of khi mà even xả ra very môi fine trường particles có and thể even tái many sử dụng được luôn, microorganisms. đúng không? Once water is passed through the filters, it moves on to the final step, disinfection. Đây là cái quá trình khử This step trùng. removes any remaining bacteria or other microorganisms Khử trùng that nước can thải. cause illness. Thì Chlorine có người ta disinfection sẽ is the most châm widely clo used method, but và ultraviolet đi qua disinfection, shown để here, có lắp các cái đèn and UV. ozonation are also common techniques. The water is now virtually free of all solids, grit, and Sau đấy thì microorganisms, sẽ and can ra nguồn tiếp nhận kênh và hồ. be returned to a receiving Và water có thể body thì or tái used sử for a dụng để variety of other chữa cháy purposes, này, including but not limited to cấp firefighting, nước tưới cooling cây at này, industrial facilities, cỏ and này, hoặc là irrigation. cấp nước làm mát. Và liên quan đến việc Back at xử the lý plant, bùn, the solids removed chúng from ta the xử lý bùn, clarifiers travel to the solids treatment thu gom process. bùn được thu The gom và goal đưa is to vào turn hệ them from thống solids bể into điều hòa. biosolids. The term Nóng biosolids is và applied thiết when bị the treated ép bùn. sludge meets certain requirements for Đây là thiết bị beneficial ép bùn reuse. và nước. The treatment Thì plant đây must là reduce bùn sẽ đi pathogens, về odors, and lower đầu, concentrations còn nước of sẽ đi ra specific đầu. metals. The first step is to further remove water from solids and concentrate them. Treatment plants use a series of techniques called thickening and dewatering. Đây là máy The tách first step bùn shown here ly is a tâm. centrifuge, which uses a spinning action to separate the water from the solids. Thì The bùn water được that tách is ra removed sẽ goes đưa vào back các to cái the bể beginning xử of the lý treatment gọi process, là bể the metan. headwaters. Some Trong cái bể bacteria, metan này unlike thì those in những the vi khuẩn aeration metan ấy basin, nó sẽ gì prefer places with phân limited hủy oxygen or các anaerobic cái chất environments. hữu cơ là nó The tạo ra next step in khí the treatment gọi là khí process sinh is học. the anaerobic digester, which is covered to Khí prevent sinh air học from này thì coming sẽ in. được gì thu The hồi bacteria at và work in the anaerobic digester tái sử reduce dụng pathogens and volatile solids, which contribute to nước nóng odors. để cấp nước nóng. The bacteria also Là make gì? biogas, a mixture Cấp of điện. methane and carbon dioxide Đun nóng nồi represented hơi here by và the pink balls. chuyển hóa điện. Methane is heated to produce steam. The steam is then used to power the turbine, and energy is created due to the turbine's movements. Some plants can power Đấy là their thu hồi entire năng operations lượng using từ energy bùn. produced on site, and some even sell electricity back to the grid. Rồi cái bùn sau khi mà được thu hồi xử lý xong ấy thì sẽ gì? After the anaerobic digester, Máy ép solids bùn. go through one last dewatering process. In this case, a belt Cái press. máy ép bùn As the làm name cho để suggests, bùn water is khô squeezed lại. out of the solids as they are pressed between two moving belts. The resulting sludge cái cake bánh is bùn nó collected khô in a lại thì truck nó sẽ and then được disinfected. vận chuyển One method of đến disinfection is similar cơ to sở composting, làm where phân the work of compost bacteria creates extremely high temperatures that destroy để pathogens. tái sử Once dụng cho disinfected, nông biosolids nghiệp can be used in nó lọc agriculture as bùn. fertilizer. Water and wastewater operators are one of the top 10 jobs Americans cannot live without, according to Reader's Digest. Operators control processes, make sure equipment works properly, and constantly test water and solids for compliance Đấy with là cái dây regulations. chuyền xử lý The water sector faces many nước challenges, thải, from tái sử urbanization dụng to nước aging thải, như infrastructure. là xử lý bùn Yet a thải. $1 billion Trong nhà máy investment xử in lý water thải. infrastructure creates 40,000 jobs. The Là end giúp cho result chúng is ta a là clean có môi water trường nước environment thì for all of us today and future generations. Because water is worth yeah. it. Thì đấy là kết thúc cái gọi là cái tour để chúng ta tham quan một cái nhà máy xử lý nước thải. Thì ở đây hôm nay cô yêu cầu là các bạn sẽ làm một cái bài thu hoạch gọi là bài kiểm tra ấy.
Đầu tiên là vẽ sơ đồ hệ thống thoát nước chung và giải thích chức năng của giếng giếng tràn thách nước mưa CSO. Và thứ hai là vẽ dây chuyền công nghệ xử lý thải đô thị ở trong cái video clip mà các bạn đã xem nhé. Các bạn làm ra giấy và xong chụp ảnh và nộp lên cái CMS này cho cô được chưa? Chúng ta có thể là bắt đầu làm bài kiểm tra. Có câu hỏi gì thì các bạn cứ